Mình mới mướt được bộ đồ màu cam của anh Lê Tuấn Khang nè. Hôm nay mình múc băng ha. Quá đã anh em ơi. Bún đậu mắm tôm anh em ơi. Trời ngon. Quá đã anh em ơi. Ồ. Một miếng duy nhất nha anh em ơi. Wow. Mời anh em miếng tài lộc quá lớn nha. Quá đã anh em ơi.